Đây là chương trình tài chính của Đài Lưới Sài Gòn TV. Chúng tôi là luật sư Tony Nguyễn CPA. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, hôm nay chúng tôi được vinh dự mời bà Fiona CPA trở lại với chương trình của chúng tôi hôm nay để bàn về những chương trình tài chính savings, savers, cow savers mà tiểu bang Cali nhiều tiền quá cho chúng ta. Trước khi dứt chương trình của tuần trước thì bà ta có nói với chúng tôi là còn nhiều tiền lắm, chính phủ tiểu bang rất là nhiều tiền và sẽ có chương trình sẽ có tiền cho quý vị vào đầu tháng 10 năm này. Thì chúng tôi có nói với bà ta là bà trở lại nói chuyện với chúng tôi và cũng như tiếp tục cái phần mà trước chúng tôi nói về cái cow savers mà về hưu đó. Thì hôm nay bà trở lại với chúng tôi xin mời bà Fiona, please introduce yourself to the audience. Yes, I am Fiona Ma, your California State Treasurer. Very honored to be here today. I am your state banker. So all of the revenues come into my office every year. I invest the state's idle funds, issue all the bonds, and also fund and finance affordable housing, schools, hospitals, public transportation, and the like. Thank you very much. Welcome back. Let me ask you real quick, do you also invest CalPERS too, or that's something else? I sit on the board of CalPERS and CalSTRS as that's well. Separate. That's separate from... That's separate. Yeah. So these programs, the savings programs, are programs under my office that I chair. Yes. Bà Fiona vừa nói quý vị biết là bà ta là banker của quý vị, tức là bà ta là của tiểu bang Cali, tất cả tiền bạc mà chính phủ tiểu bang Cali thâu thuế, thâu má, tất cả mọi thứ, bà ta sẽ đầu tư tiền đó và phân phối tiền đó cho tất cả mọi quỹ tại tiểu bang Cali, bệnh viện, trường học, tất cả mọi chỗ trong tiểu bang Cali. Bà ta là người manage tất cả mọi chương trình đầu tư của tiểu bang Cali, ngoại trừ chương trình CalPERS. So last week before we end, when we end the program, you were talking about like some good news coming for all people in California. Pretty much like a special tax refund. Yeah, about 90% of Californians who filed their taxes in 2020 are going to get anywhere from $200 to $1,000 back in October. Kính thưa quý vị, tin mừng là bất cứ người nào tiểu bang Cali và hầu như là 90% những người tiểu bang Cali mà khai thuế năm 2020 thì sẽ nhận được một số tiền state tax refund là khoảng chừng 100 đồng cho đến 1.000 đồng, $200 to $1,000. $200 to $1,000. Tiền state tax refund đặc biệt, cái này không phải là tại vì quý vị khai thuế, đóng tiền dư, chính phủ trả lại, cái này là đặc biệt. Now, who qualifies and who's not qualified? Yes, so there is income limits. Oh, income. So income limits, but for the most part, 90% of us are going to get this refund, somewhere between $200 and $1,000. Now, if you filed your taxes online, you will get the money through your bank account. If you mailed in your taxes, you will get a prepaid debit card. So do not throw it out because it does look like a credit card solicitation, Tony. So people have to read very carefully that this is your tax refund from the state of California. Don't throw it out because that money is going to be on that card. What is the income limitation? Do you have in mind? I know it's very The income level, I think, is for approximately a couple, $200,000 or less will get something, and single is $100,000 or less. Kính thưa quý vị, đây là chương trình mà surplus, chương trình refund, tại vì chính phủ tiểu bang Cali rất là nhiều tiền surplus, và chương trình này là cho những người nào mà khai thuế năm sẽ căn cứ trên cái tiền cái hồ sơ thuế quý vị khai năm 2020, và cái số theo bây giờ bà ta cho biết là những người nào mà lợi tức cho những người mà marry jointly đó là 200.000 trở xuống thì mới được, và ai làm trên 200.000 thì không được, và những người single 100.000 trở xuống thì mới được. Và chương trình này đó là những người nào khai thuế online thì số tiền đó sẽ được deposit online cho quý vị. Và những người nào không khai thuế online thì chính phủ sẽ gửi cho quý vị một cái debit card. Và cái card đó bà Fiona có nói quý vị là phải cẩn thận, tại vì có nhiều trường hợp người ta chính phủ trước đây đã gửi ra thì có một số có nhiều người nghĩ cái đó là scam cho nên throw away cái đó. Và ta có nói quý vị là phải đọc thơ từ cẩn thận chương trình. Nếu chính phủ gửi quý vị một cái
một cái debit card thì đó là chương trình refund của chính phủ tiểu bang Cali và quý vị phải để dành cái đó. Is this the same program that I heard about gasoline? Because the gasoline is going up too much. Yeah. So the state of California is giving money to everybody to make up for the high price of gasoline. Well, it started out as a gasoline refund, but then there was changed. a disagreement, right? Because if you have an electric vehicle, you don't spend money on gas, and who should get it? And so the governor changed it to just an income tax refund. I see. Kính thưa quý vị, đây là chương trình mà chúng tôi có hỏi bà Fiona là có phải là chương trình mà trước đây chúng tôi có nghe tin tức là chính phủ Cali sẽ cho tiền tất cả mọi người tại tiểu bang Cali vì sân nhất cái giá sân nhất cao quá hay không? Thì bà ta có nói là đúng, nhưng mà tại vì sau khi chính phủ tiểu bang Cali bàn cãi qua lại mới nhận xét là những người nào đi xe điện thì không có công bằng cho người ta, cho nên chính phủ mới đổi thành chương trình rebate cho vấn đề gasoline thành chương trình tax refund cho tất cả mọi người sống tại tiểu bang Cali với cái lợi tức là không quá số tiền nào đó. Thì đó là chương trình state tax refund đặc biệt, và số tiền này it will be coming in when? October 1st. Couple weeks. Yes. Và chương trình này sẽ được gửi ra cho quý vị là bắt đầu từ đầu tháng 10. Xin quý vị chào đón nhận số tiền refund này. So last time, remember, we got $600 back. And my father got one back because he's retired and he threw it out. He thought it was a credit card. So then we had to go and do it again. So please don't throw it out. It'll save you a lot of time. Thank you so much for that information. Kính thưa quý vị, bà Fiona vừa mới nói câu là những người nào mà nhận được cái debit card, it will say debit card, right? What bank? Is it Bank of America, Visa? It should be Bank of America probably, and it looks like a Visa. Yeah. So Visa debit card. Yeah. So as soon as I get a sample, I will send it to you so you can tell people when you get this in the mail, this is real money. Don't throw it out. It's not a credit card solicitation. Thank you so much. Kính thưa quý vị, bà ta vừa mới cảnh cáo quý vị là bà ta đưa ví dụ là ông nội của bà ta đó cũng nhận được một cái card. Ông ta tưởng cái này là cái hình thức, cái này là cái giấy quảng cáo của những hãng, của ngân hàng gửi ra để cho quý vị xin thẻ tín dụng, cho nên ông ta mới vứt đi. Và cho nên bà ta người trong nhà phải gọi điện thoại để xin lại. Thì cái này nó giống như là những cái debit card trong thời kỳ mà COVID-19 đó, tức là chương trình mà quý vị, những người nào mà xin tiền, it's the same like the unemployment during the COVID-19 I'm pandemic not sure. unemployment, PUA assist, Yeah, I'm not sure what that card looked like, but I think each card looks a little different. So in November, maybe October, I'll come back and show you what it looks like. And then if they lose it, you call me in November, I'll show you, tell them how to get it, reapply. Thank you. Kính thưa quý vị, chương trình này, những cái thẻ đó giống như là những thẻ mà những người như là Bank of America debit card. Trong đó chính phủ tiểu bang sẽ lốt một số tiền trong đó cho quý vị xài. Và nếu mà quý vị nhận số tiền này thì quý vị không nên vứt đi, vì đây là tiền special state tax refund cho quý vị. Yeah, exactly. I wish there were more money coming that you can talk about. Well, next time I can talk about small business loans and other programs. So can we go back to the cow savers? I still have a few more questions. So the cow savers, is a Roth IRA, similar to Roth IRA contribution. So does it have the federal Roth IRA, requirements, or is it something completely different? Okay, so the federal and the state used to be the same law, but when President Trump got elected, he changed it at the federal level. So at the federal level, now you can use the money for any education, preschool, elementary school, like you pay for private school, right? You can use it and take it out without penalty at the federal level. But for California, we still require people to hold the money in the account until the child goes to college or an apprenticeship program. So usually until 18 years old. Thank you.
Kính thưa quý vị, thì bà Fiona vừa mới nói quý vị biết là cái chương trình, cái luật của tiểu bang Cali và luật của tiểu bang liên bang, nhất là liên quan đến chương trình retirement Roth IRA, nó khác biệt, mặc dầu cách đây mấy năm, 5-6 năm, ông Trump có ký một cái luật mới cho vấn đề về hưu, retirement, Roth IRA, cho nên quý vị phải cẩn thận về cái sự khác biệt giữa cái thuế giữa hai bên, Cali và tiểu bang Cali và chính phủ liên bang liên quan đến vấn đề quỹ về hưu. Chúng tôi xin tạm ngưng chương trình ở đây để giới thiệu những người bảo trợ chương trình và xin trở lại với quý vị trong giây phút. We'll take a break. We'll come back with the rest of the program. Thank you. Quý vị đang theo dõi chương trình Tài chính của Đài Lửa Sài Gòn TV. Chúng tôi đang bàn với lại bà Fiona Ma, CPA, là bà ta là thủ quỹ của tiểu bang Cali, bàn về những chương trình tài chính, chương trình Savers để một tiểu bang Cali giúp quý vị trong cái vấn đề về hưu, cũng như những chương trình về refunds, rebate mà chính phủ tiểu bang cho quý vị. Chúng tôi phần trước, cách đây một tuần, chúng tôi có bàn về chương trình Cao Savers Retirement, thì có một số câu hỏi chúng tôi vẫn còn thắc mắc, thì chúng tôi sẽ bàn tiếp với quý vị về chương trình đó. Let's go back to the Cao Savers, retirement program. So does this apply if we have, or somebody has a Buddhist temple in Orange County, non-profit? Yeah. Does this law apply to? I mean, when it comes to when the state of California enforces this law, does it apply to them? Yes, it's also for nonprofits as well. I see. For nonprofits, Yes. no matter temple or whatever. No, 501c3 nonprofits. What if a company headquarters outside of California, say in Texas, and many Vietnamese businesses, are throughout the states, different states. So if somebody has an office in Texas with branches in California, hiring 6 employees, does it apply to them? That is actually a good question. I'll have to get back to you. But I do believe if they have employees in the state of California, Yeah, California. and they don't provide retirement, that they will have to sign up their employees I in see. California. I see. But I will get back to Yes, you. thank you so much. Chúng tôi có hỏi bà Fiona là nếu mà quý vị có những cơ sở không có thương mại, non-profit, vô vụ lợi, thí dụ như là một cái chùa ở tại Lửa Sài Gòn, hoặc là những cơ quan vô vụ lợi, thì những cơ quan đó có phải bắt buộc phải có chương trình Cao Savers Retirement hay không? Thì bà ta nói là có. Hiện bây giờ, mặc dù hiện bây giờ chính phủ chưa có thi hành cái luật pháp về cái này, chương trình này, nhưng mà trong tương lai thì sẽ có thi hành luật pháp này, cho nên tất cả mọi công ty cũng như là những cái cơ quan vô vụ lợi cũng phải có. Chúng tôi đưa một cái ví dụ khác là giả sử có một công ty làm việc tại Texas mà có nhân viên tại tiểu bang Cali 6-7 người, thì cái công ty, cái chi nhánh tại tiểu bang Cali có cần phải có chương trình bắt buộc phải theo chương trình Cao Savers này hay không? Thì bà ta nói là có, nhưng mà bà ta phải check lại nữa, với lại bà phải check lại cái lo về chương trình này. Nếu mà những người này làm việc ở tại tiểu bang Cali này không có những quỹ về hưu riêng của công ty. Thank you. Now let's go back to talk about you mentioned some kind of a New law? New law. Yes, please. Yes. So last week, Governor Gavin Newsom signed a bill that now requires if you have one or more employee, you will have to sign them up for Cal Savers starting 2023. Is this the same program as the Cal Savers? Cal Savers Yeah. in effect right now? Yes. So right now it's 5 or more, but starting in 2023, it'll be 1 to 5 employees, because this program is really working and people love it. And so that's why now we're expanding it. Because some people say, oh, I only hire 3 people, but 2 are part-time. Oh, sometimes I'm seasonal. This is so confusing. So now we change it, 1 or more employee.
you have to sign up for CalSavers after 2023. Kính thưa quý vị, bà Fiona vừa mới nói là chương trình CalSavers tại tiểu bang Cali đó, thì ông thống đốc vừa mới ký một cái đạo luật mới và mandating tất cả những chủ nhân tại tiểu bang Cali có người làm từ 1 người cho đến 5 người thì phải có quỹ về hưu CalSavers này, và chương trình này sẽ become effective, có hiệu lực từ năm 2023. 2023. Yeah. Bắt đầu từ đầu năm của năm 2023 thì chúng tôi có nói trước đây, chương trình CalSavers này giống như chương trình mà như là Roth IRA, tức là after tax, và chúng tôi đã bàn trước đây với quý vị. Và hiện bây giờ chính phủ tiểu bang chưa có enforce cái law về cái vấn đề về cái luật này, nhưng mà trong tương lai một khi chính phủ mà enforce cái law này thì quý vị cũng biết là nếu quý vị không set up, không thi hành thì sẽ bị chính phủ phạt khoảng chừng 750 đồng tiền phạt mỗi một người. So any other program besides this one, this new law? Okay, we are going to get $1 billion on September 15th to help small businesses access more loans. Okay, so there are some more programs, and this seems to be very big, so that we should save for some other time. Bà ta có vừa nói là có những, tại vì chính phủ tiểu bang dư rất là nhiều tiền, cho nên chính phủ tiểu bang sẽ có những chương trình cho vay cho tiểu thương, small business loans, same thing like SBA loans or something like that. Exactly. Yeah. Thank you so much. Những chương trình mà tiểu thương cho vay tiểu thương tương tự như là SBA loan mà trong tương lai chúng tôi sẽ bàn với quý vị trong tương lai. So people should go to their small business development centers to learn more about this new loan program. And it will, when is it in effect right now, or is that going to be in? We're going to get the money from the federal government, and then some of the programs are going to be new, and some of them are in existence, and they're just going to expand the amount of money that's available to loan out to small businesses. Is this the remnant of the old COVID-19 SBA program, or is this brand new? Well, this money is really the small business, it's SSBCI money, and it was funded about 10 years ago, and now it goes to loan loss guarantees and loan loss reserves for the lenders, so the lenders are more apt to loan it out because they know that they're not going to lose the money on the back end. So it's like a guarantee program. I see. There are more programs coming. I mean, there's more, news coming in the future. Yes, but right now, there's nothing we can do yet. No, because we're getting the money September 15th. But you should go see your small business development center. Those are free SBDCs. Yes. They're in all communities, and they're free, funded by the SBA and the state. So free consultation if you need to do a business plan, if you need to know about the different loan programs, grant programs, go see your small SBDC center. Kính thưa quý vị, bà ta vừa cho chúng tôi biết là chương trình loan này bắt đầu từ 15 tháng 9 sẽ bắt đầu funding từ chính phủ liên bang cũng như chính phủ tiểu bang, và cái điều hay nhất là quý vị phải liên lạc với cái cơ quan SBDC, right? Yep. Locally của quý vị, những người nào đã từng làm loan SBA cũng như những người nào đã làm loan với lại chính phủ liên bang qua thời kỳ Covid-19, quý vị cũng biết là cái cơ quan SBA hoặc là SBDC có những chương trình làm loan này, và quý vị phải liên lạc với người ta để cho biết số tiền này sẽ đến với quý vị và làm loan để mà dùng số tiền này. This is a loan program. Yes, it's a loan program. So participating lenders sign up with our state, and then we provide those loan loss or loan guarantee so that they will loan out. Because, the big banks right now, they won't, you have credit problem, you didn't file your taxes, you're low income, they don't want to touch it. But this program will be, I mean, you work with small banks so that they will work everyone. Yes. Kính thưa quý vị, điều hay nhất là cái chương trình này, tiểu bang Cali làm việc với những ngân hàng nhỏ, và những hàng nhỏ đó sẽ làm việc với lại chính phủ để cho những cơ quan tiểu thương vay tiền.
Quý vị cũng biết là trước đây những cái chương trình SBA hoặc là những năm vừa rồi, chương trình của chính phủ lấy tiền COVID-19 rất là khó, tại vì đa số những chương trình đó là do những ngân hàng lớn đứng ra trông coi làm việc với chính phủ, cho nên rất là khó. Và chương trình này mới đây đó thì chính phủ tiểu bang làm việc với những ngân hàng nhỏ để giúp quý vị vay tiền tiểu thương. Chúng tôi xin quý vị đón nhận để xem chương trình kỳ tới, và chúng tôi sẽ bàn thêm về những chương trình này với lại bà Fiona hoặc là staff của bà ta. Chúng tôi xin cảm ơn quý vị đã đón xem chương trình và xin hẹn gặp lại quý vị vào chương trình kỳ tới. Would you have a few words with the audience before we end? Yeah, so if you have any questions or if I can be of assistance, my email is askfiona@treasure.ca.gov. Thank you very much, Tony. Thank you so much.